Hello everyone, welcome back. Okay, today we study Unit 11, Tourism. Hôm nay mình sẽ nghiên cứu sơ qua bài A và bài B về lĩnh vực du lịch, Tourism. Okay, các em mở sách ra ha. Unit 11. Vocabulary thì chúng ta sẽ nghiên cứu về các cái loại hình nghỉ mát, types of holiday or tourism, du lịch. Grammar thì chúng ta sẽ focus vào should, shouldn't, have to, don't have to, can và can't. Và phần speaking thì cái phần này là chúng ta học với người nước ngoài ha. Rồi, ok, chúng ta sẽ tập trung vào hai phần đầu trước. Now, work in pairs, không có pairs thì work individually, các em sẽ tự làm ha. Think of 10 things that you have to put in your backpack. Hãy nghĩ đến 10 thứ mà em phải bỏ vào ba lô của mình, apart from clothes. Apart from tức là ngoại trừ, ngoại trừ quần áo của em. Then share your ideas, okay? Share your ideas. Nào thử suy nghĩ xem khi mà em đi du lịch thì em sẽ bỏ 10 thứ gì vào trong cặp của mình. Okay? So I have something here, passport, mobile phone, sunglasses, travel guide, camera, umbrella, driving, license là bằng lái. Các từ khác thì quá dễ rồi đúng không? Ngoài ra thì các từ khác của em là gì ha? Em có thể share thêm. Now we have a picture. The desert in Jordan. Okay. Chúng ta thấy một cái sa mạc ha. Sa mạc chúng ta đọc là desert. Desert. Okay. And the question is, why do you think the table is in the desert? Tại sao em lại nghĩ là cái bàn này lại nằm ở giữa sa mạc vậy? Okay, interesting question ha, một câu hỏi hay. Em có thể trả lời sao? I think there might be someone who is living in the desert. Tôi nghĩ có thể là có ai đó đang sống trong sa mạc, đúng không? Okay. Và câu trả lời của em là gì ha? Em có thể chia sẻ thêm trong cái phần discussion ngay bên dưới clip. Em có thể ghi cái gì cũng được ha. Okay, we have the exercise number 2. Listen to a man talk about his holiday in Jordan. Hãy lắng nghe một người đàn ông nói về kỳ nghỉ của ông ở Jordan ha. Why was the table in the desert? Tại sao cái bàn lại nằm ở trong sa mạc? What happened? Chuyện gì đã xảy ra vậy? Okay. So for the two questions here, we have to pay a little attention. Our topic, a man talks about his holiday in Jordan. Read through the instructions. Hãy đọc kỹ cái yêu cầu của bài ha. Underline the keywords, trên từ khóa. For number 1, we have why, table, desert. And number 2, we got what happened. Okay, just that. Listen. Khi các em lắng nghe thì các em hãy lắng nghe những cái gì đây? Stressed, những từ được nhấn âm này. Emphasized, những từ được nhấn mạnh này. Or repeatedly mentioned, được nhắc đi nhắc lại nhiều lần. Thì đó là cái cách làm bài nghe ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nghe nào. Có 2 câu hỏi ngắn thôi. When I was 19, I took a gap year between school and university. I saved some money and then I went backpacking around the world. My favorite memory is when I was traveling in the desert in Jordan and I met some local people. They were called Bedouin and they lived in tents in the desert. They were very friendly and invited me for tea. It was a hot afternoon, but they put the table outside and made hot tea. We all sat in the middle of the desert, drank tea, and watched the sun go down. It was wonderful. Ok, cho những bạn nghe yếu thì cô đã show cái script lên trên màn hình. Chúng ta sẽ cùng đọc nào. When I was 19, I took the gap year between school and university. Khi mà 19 tuổi thì anh này gap year tức là một năm ngừng lại không có đi học á.
I saved some money and then went backpacking around the world. Anh này tiết kiệm một ít tiền và đi du lịch vòng quanh thế giới, vác ba lô lên mà đi đấy. My favorite memory is when I was traveling in the desert in Jordan and I met some local people. Cái ký ức mà đáng nhớ nhất là khi mà anh này đi du lịch trong sa mạc ở Jordan và gặp một vài người dân địa phương. They were called Bedouin. Không biết cô phát âm đúng hay không. And they lived in tents in the desert. Và họ sống trong lều ở sa mạc. They were very friendly and invited me for a tea. Họ thân thiện lắm và mời tôi uống trà. It was a hot afternoon, but they put the table outside and make hot tea. Buổi chiều thì rất là nóng nực nhưng mà họ đặt bàn ngoài trời và pha trà nóng. Make tea là pha trà. We all sat in the middle of the desert, drank tea and watched the sun go down. It was wonderful. Họ đều ngồi ở giữa sa mạc uống trà và ngắm mặt trời lặn xuống ha. Trải nghiệm rất là tuyệt vời, nghe mình cũng thích đi luôn ha. Okay, so why was a table in the desert? Tại sao có cái bàn ở giữa sa mạc vậy? Thì mình kể lại thôi, okay? The man traveled in the desert and met some local people, okay? So they invited him for tea and they put the table outside and make hot tea. Mình kể lại thôi. Anh này đi du lịch này, gặp người địa phương, họ mời anh uống trà và đặt bàn ra ngoài giữa sa mạc ha. What happened? Chuyện gì đã xảy ra vậy? They all sat in the middle of the desert, drank tea and watched the sun go down. Họ ngồi giữa sa mạc uống trà và ngắm mặt trời lặn xuống. Okay. So, number 3, which holiday did the man take? Vậy thì người đàn ông này đã có chuyến đi, kỳ nghỉ gì ha? Camping, phải camping không? Sightseeing tour, no. Package holiday by the beach, no. Hiking in the mountains, absolutely no. So we choose backpacking around the world. Anh đã nói rất rõ, I went backpacking around the world. So now this is for the speaking questions, huh? Which holidays in the box below do you prefer? Or have you done in the past? Are you going to do in the future? Okay, chúng ta có các cái kỳ nghỉ ở đây chúng ta vừa gặp qua trong cái bài ban nãy rồi đó. Thì em hãy trả lời các câu hỏi là em thích cái kỳ nghỉ nào, em đã có kỳ nghỉ nào rồi và em sẽ dự định lên kế hoạch cho kỳ nghỉ nào trong tương lai. For example, among many holidays, I prefer a package holiday by the beach, okay? Because I love the sun, the sand, and also the seafood. So I always want to have a package holiday. Okay, em có thể giải thích như vậy. Or, in the past, I had a sightseeing tour with my family around Ho Chi Minh City. It's a bus tour, okay? So we sat on the bus, went through the cities, and the tour guide will have us to realize different places and the histories of each places. Okay. Thì hồi trước cô có đi một cái tour trên xe buýt đó, đi ngắm cảnh toàn thành phố ha. Okay, so what holidays are you going to do in the future? Okay, I think in the future I will try hiking in the mountains because maybe it's time for me to be a little to try something dangerous, to try something adventurous and challenging. Cô nghĩ là đã đến lúc cô nên thử một cái gì đó rất là mạo hiểm, rất là thách thức ha. Hơn nói vậy thôi chứ chắc không dám. Okay, maybe in the future I will try. Rồi các em luyện tập nha, luyện tập những câu hỏi này tại vì đi thi sẽ có. Okay. Okay, let's continue. Unit 11A, going on a holiday. Okay, chúng ta sẽ tiếp tục vào bài 1A. Bài ban nãy là unit starter thôi. Vocabulary. Okay, mình cũng lớn rồi ha. Cho nên bây giờ mình sẽ làm bài đọc và tìm cái từ đó tương ứng với cái định nghĩa
hoặc là cái ví dụ mà người ta cho sẵn ở đây. Okay, this is the reading text. Em có sách thì nên mở sách ra đọc tại vì nó dễ hơn. Answer the questions for tourist A and tourist B. Okay, trước khi trả lời câu hỏi thì mình đọc vào trước để mình tìm từ ha. Now, do you always buy a return ticket? Check in more than one bag. Luôn luôn mua vé khứ hồi này. Lúc check in thì có nhiều hơn một túi. Book the hotel in advance. Đặt phòng khách sạn trước. Rent a car. Thuê xe hơi. Buy souvenirs. Mua quà lưu niệm. Use a tour guide. Có hướng dẫn viên. Like sightseeing. Thích ngắm cảnh. In tourist B, do you often buy a single ticket? Mua vé một chiều thôi. Only take carry-on bag. Carry-on bag là xách tay, hành lý xách tay đấy. Find a hotel after you arrive. Chỉ tìm khách sạn sau khi đến nơi đấy thôi. Use public transport. Sử dụng phương tiện công cộng. Buy local food at markets. Mua các thực phẩm tại địa phương ở chợ. Learn some phrases in the local language. Tức là học vài cái cụm từ tiếng địa phương trước ha. And meet local people. Gặp những cái người dân địa phương. Rồi nếu mà có sách ở đây thì em nên mở sách ra, tại vì bài này cần có sách nha. Cô không kéo lên kéo xuống được nhiều, cô sẽ sửa bài luôn. Okay, so read the quiz below and find the words. Rồi người ta đã tìm trước cho mình cái chữ return. You buy this ticket to go somewhere and come back. Em mua vé này để đi đâu đó rồi lại quay về, chính là vé khứ hồi ha. Thì chúng ta có cái cụm ban nãy đó là return ticket. For number 2, you buy this ticket to go somewhere. Chỉ mua cái vé này để đi đâu đó thôi thì mình sẽ có single ticket. For number 3, you carry this bag onto the aeroplane. Em mang túi này lên trên máy bay luôn thì nó hành lý xách tay đúng không? The word is the carry-on bag. To telephone for a hotel room before you arrive. Tức là gọi điện đặt phòng trước khi đến thì mình có cái cụm là gì? Ban nãy á. Okay, tourist A, book the hotel in advance. Chỗ này nha. Do something in advance tức là làm cái gì đó trước. Cảm ơn ai đó trước, mình sẽ nói sao? Thank you in advance. Okay. Special objects you buy on holiday. Những cái đồ đặc biệt mà em mua khi mà đi du lịch thì đó là quà lưu niệm đúng không? Souvenirs. Okay. Đưa cái túi này cho sân bay rồi họ đặt lên máy bay, tức là lúc đó là mình check in đấy, check in. Cái hoạt động mà tìm kiếm những cái nơi thú vị và nổi tiếng thì đó là không phải tìm kiếm, sorry, look at là nhìn ngắm thì mình bằng nghĩa với chữ sightseeing. Ok, vậy thì đó là cái phrase. Rồi nếu mà bạn nào không theo kịp cô thì có thể ghi lại đáp án tại đây ha. Đây là những cái từ mới mà hôm nay chúng ta phải học. Ok, now let's start. Return ticket, vé khứ hồi. Single ticket, vé một chiều. Carry on bag, hành lý xách tay. Book the hotel in advance, đặt phòng khách sạn trước. Souvenirs, quà lưu niệm. Check in, sightseeing, ngắm cảnh ha. Thì đây là những cái bài chúng ta sẽ gặp trong bài đọc. Ok, đối với bài đọc này thì cô còn có thêm một câu hỏi nữa, đó là which kind of tourist are you? Em là khách du lịch A hay khách du lịch B? Người A thì có vẻ là cẩn trọng và kỹ càng hơn ha. Người B thì theo dạng mạo hiểm ha. Thì các em sẽ suy nghĩ xem mình thuộc cái tuyếp nào để mình trả lời. Ok, I think I'm more like a tourist A because when I'm on a holiday I love to have a tour guide to show me around a new place. I also book the hotel in advance in case I have nowhere to sleep. And normally I check in more than one bag, usually 4. Sometimes the bags can weigh up to 40 kilos. Thỉnh thoảng hành lý của cô có thể chiếm 40 kg. That was the time when I went back to the north of Vietnam. And it was really cold and I need a lot of clothes. Ok, vậy thì các em có thể trả lời như vậy. Em nghĩ em là tourist A tại vì sao? Tourist B tại vì sao?
em có thể kể trải nghiệm của mình ra ha. Okay, everyone, now we will listen to Jan giving advice about different places. Chúng ta sẽ có một bài nghe ha, exercise 5, các em mở sách bài tập số 5 của unit 11. Được chưa? Jan gives some advice for different places. Answer the questions. Jan sẽ cho những cái lời khuyên về đi du lịch ở một số nơi ha. Các em hãy trả lời câu hỏi. Okay, now read the questions. Where are the interviewer and Jan speaking from? Người phỏng vấn và Jan thì đang nói chuyện ở đâu? Từ chỗ nào đấy? What month is it? Tháng mấy đây? Which is better? A return train ticket to Thurstone or renting a car? Cái nào thì là lựa chọn tốt hơn, một cái vé khứ hồi đến Thurstone hay là thuê xe hơi? Number 3, what clothes do you need at this time of the year in England? Bạn cần loại quần áo nào tại thời điểm này ở Anh? Number 4, why is it a good time to go to Malaysia? Tại sao đây là một thời điểm tốt để đi đến Malaysia? Number 5, there's everyone in Malaysia speak English. Ở Malaysia, ai cũng nói tiếng Anh hả? Number 6, in the Malaysian jungle, why is a local guide important? Trong cái rừng nhiệt đới Malaysia, tại sao một cái người hướng dẫn viên địa phương lại rất là quan trọng? Number 7, when is a good time to go to the Arctic? Ok, câu này nghĩa là thời điểm tốt để đi đến Bắc Cực là khi nào? And how can you travel to the Arctic? Bạn sẽ đến Bắc Cực bằng cách nào? Rồi cô đã giải thích xong 8 câu hỏi. Bây giờ các em sẽ nghe 2 lần. Sau đó thì mình sẽ có đáp án cho bài nhé. Hello and welcome to your weekly podcast from indietravelinfo.com. With me today is travel writer Jan Lanting with some more suggestions on holidays for the independent traveller. So, Jan, today I want to start with your advice for travellers this month. We're sitting in London and it's the end of March. Can you give me some suggestions for good places to visit? Well, actually, you don't have to leave England. There are some nice places to visit. Last week, I was in a place called Thurlestone. It's in the southwest of England, and it's a beautiful part of the country. What's the best way to travel there? Good question. You can buy a return ticket on the train, but actually, I think you should rent a car. Then you can drive along the coast. And what's the weather like at this time of year? Sometimes it rains, so you should take a coat. Okay, so after England, let's travel somewhere warmer. Okay. Well, Malaysia is good for this time of year. It's very hot. Great. Maybe I should take a holiday there. What about the language? Do people speak English? Yes, a lot of people speak some English. But of course, when you travel, you should take a phrase book and learn a few phrases in the local language as well. And what about hotels? In the big cities, hotels are often busy, so you should book in advance. But in the countryside, it's no problem. You can always find a room. I also recommend a tour into the jungle. The jungle? That's right. You can go walking through the jungle and see lots of amazing animals and plants. Should I go on my own or with a tour guide? You shouldn't go into the jungle on your own. Always go with a local guide, because it can be dangerous. Sure. Now for our final destination. The Arctic? That's right. The Arctic. But it's very cold. Yes. You shouldn't go in the winter, because it's very cold and very dark. At the end of March, it's sunny, and the days are longer.
so you should go then. Yes, but how do you get there? Should I go on my own or with a tour? It's very difficult on your own, but you can take a ship with a lot of travel companies now. They offer special tours, so it is possible. If you want more details, there are links on my blog at www. Rồi, bây giờ các bạn sẽ nghe lại lần số 2, cô bấm dừng và sửa luôn nha. For question number 1, where are the interviewer and Jan speaking from? What month is it? Hello and welcome to your weekly podcast from indietravelinfo.com. With me today is travel writer Jan Lanting with some more suggestions on holidays for the independent traveller. So, Jan, today I want to start with your advice for travellers this month. We're sitting in London and it's the end of March. Can you give me some suggestions for good places to visit? The more suggestions on holidays for the independent traveller. So, Jan, today I want to start with your advice for travellers this month. We're sitting in London and We are sitting in London it's the end of March. and it is the end of March. Vậy thì câu trả lời cho câu số 1 sẽ là They are in London and it is March. Okay. Can you give me some suggestions for good places to visit? Well, actually, you don't have to leave England. There are some nice places to visit. Last week, I was in a place called Thurlestone. It's in... Last week I was in a place called Thurlestone. Okay, so a return train ticket or renting a car, which one is better? the southwest of England, and it's a beautiful part of the country. What's the best way to travel there? What's the best way to travel there? Good question. You can buy a return ticket on the train, but actually, I think you should rent a car. But actually, I think you should rent a car. Vậy thì mình sẽ chọn đáp án sau ha. Renting a car. Number 3. What clothes do you need at this time of the year in England? Then you can drive along the coast. And what's the weather like at this time of year? Sometimes it rains, so you should take a coat. So, you should take a coat. Coat là cái áo khoác ha. C-O-A-T. Coat. Number 4. Why is it a good time to go to Malaysia? Okay, so after England, let's travel somewhere warmer. Okay. Well, Malaysia is good for this time of year. It's very hot. Great. Maybe I should take a holiday there. Okay, so it is a good time to go to Malaysia because it is very hot. It's very hot. Rất nóng. Thời tiết rất là nóng cho nên đến. Nắng nóng ấm áp gì đấy. Number 5. Does everyone in Malaysia speak English? What about the language? Do people speak English? Yes, a lot of people speak some English. But A lot of people speak some English. Rất nhiều người nói một chút tiếng Anh chứ không phải ai cũng nói. Okay, so we say no, they don't. But a lot do. Or but a lot speak English. Câu trả lời này vẫn là không phải. Tại vì không phải ai cũng nói. Nhưng mình có thể trả lời thêm là khá nhiều người thì nói tiếng Anh. For number 6, why is a local guide important? of course, when you travel, you should take a phrase book and learn a few phrases in the local language as well. And what about hotels? In the big cities, hotels are often busy, so you should book in advance. But in the countryside, it's no problem. You can always find a room. I also recommend a tour into the jungle. The jungle? That's right. You can go walking through the jungle and see lots of amazing animals and plants.
Should I go on my own or with a tour guide? You shouldn't go into the jungle on your own. Ông này hỏi sao? Should I go on my own or with a tour guide? Tôi nên đi một mình hay là có hướng dẫn viên? Hay you shouldn't go on your own. Bạn không nên đi một mình. Always go with a local guide because it can be dangerous. Always go with the local tour guide because it can be dangerous. Vậy thì câu số 6 trả lời là it can be dangerous. Sure. Now for our final destination. The Arctic? That's right. The Arctic. But it's very cold. Yes. You shouldn't go in the winter because it's very cold and very dark. You shouldn't go in the winter because it's very cold and dark. Không nên đi vào mùa đông tại vì rất tối và lạnh. At the end of March, it's sunny and the days are longer, so you should go then. Okay, so at the end of March, March is a good time. The end of March is the good time to go to the Arctic. Okay. How can you travel to the Arctic? Đến đây bằng cách nào đấy? Yes, but how do you get there? Should I go on my own or with a tour? It's very difficult on your own, but you can take a ship with a lot of travel companies now. You can take a ship, con tàu ha, with a lot of large companies now. Có rất nhiều công ty có offer cái chuyến đi bằng tàu đấy. Vậy là chúng ta đã kết thúc phần nghe đây ha. Ok, trước khi dừng bài đọc thì bài học thì cô muốn các em mở sách của bài 11B Planning a Holiday. Thì ở đây có một cái bài đọc khá là hay. Read the information for tourists and travelers in Australia. Hãy đọc các cái thông tin cho du khách và những người du lịch ở Úc. Match these subheadings. Subheading tức là tiêu đề nhỏ. With the sections of information. Leaflet. Chúng ta có cái information đây. Đây chúng ta có 6 đoạn nhỏ. Các em sẽ đọc nâng cao vốn từ vựng. Và sau đó thì nối các cái tiêu đề con này vào các cái đoạn mà cô vừa hướng dẫn. Và đây cũng là bài tập cho phần này ha. Okay, see you next time.